Xin chào hai bạn sâu con. Xin chào sâu mẹ. Xin chào. Hôm nay chúng mình cùng đọc bài thơ Chú sâu háu ăn nhá. Nào. Dưới ánh trăng tỏa sáng, trên chiếc lá xanh non, trong quả trứng con xung quanh tròn ngủ ngáy. Tớ cảm ơn bạn ngon quá. Dạ dai nữa này. Một quả chuối ngon quá, sao ăn chuối này.